Rồi, xin chào các bạn. Bài lab này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Kubernetes ở trên AWS ha. Thì để hiểu được cái bài này thì mấy bạn phải đã hiểu về K8S đó, đã từng làm về K8S, hiểu được các workload, các service ở trong đó, cách nó hoạt động, cái kiến trúc của nó, thì làm cái bài lab này mới dễ ha. Đó. Mấy bạn có thể tìm lại cái hướng dẫn của mình ở trong cái phần DevOps. Mình có hướng dẫn cài K8S ở trên on-prem đó, dựng máy ảo rồi cài K8S, thì mình có một cái series hướng dẫn cái đó ha. Thì nó gồm rất là nhiều bài đó, thì nó sẽ bắt đầu từ cái bài thứ 17 trong cái playlist về DevOps for Fresher của mình ha. Thì từ bài 17 cho tới bài 29 ha, đó là chuyên đề về K8S, thì mình có hướng dẫn giải thích các bạn build một cái K8S trên hệ thống on-prem đó. Thì mấy bạn xem cái này trước đó, hoặc là mình đã có kiến thức về K8S thì nó sẽ làm bài lab này nó sẽ dễ hiểu hơn ha. Đó. Thì ở trên AWS nó có một cái dịch vụ gọi là EKS đây nè. Đó. Nó sẽ tạo cái cluster đó, cho mình để dựng cái K8S ha. Nhiệm vụ mình là chỉ khai báo những cái dịch vụ, và nó sẽ build cho mình cái cluster và tự tạo những cái target group, application load balancer ha, nếu mình có host ra những cái container cũng như cái web server của mình đó. Và nó sẽ sử dụng cái EBS này đó, mình tưởng tượng nó là một cái giống như một cái ổ cứng gắn rời vậy đó, mình cắm thêm vô đó, để mình lưu trữ cái data đó. Và mình sẽ kết hợp với lại CI/CD đó, với hệ thống mà Kubernetes đó, thì thường sẽ sử dụng Argo ha. Đó. Còn Prometheus và Grafana là hệ thống dùng để giám sát cho cái cụm K8S của mình ha. Đó, Prometheus thì nó sẽ giống như Zabbix vậy đó, nhưng mà nó là cái môi trường để thu thập cái data thôi. Còn Grafana chính là cái giao diện dashboard để nó lấy cái dữ liệu ở trên Prometheus này, nó show lên cho người dùng nhìn thấy ha. Đó. Rồi, ở đây mình sẽ tắt lại đi ha. Mình sẽ vô cái bài lab này. Đó, bài lab này khá là dài. Đó, thời lượng cái video này khá là dài ha. Thì bài này mình thấy là nó rất là hay. Đó. Thì cái kiến trúc của mình sau khi sử dụng bài lab này nó sẽ như thế này ha. Đó, mình sẽ dùng một cái hệ thống Kubernetes ở trên AWS. Đó. Và có sử dụng cái application load balancer ha. Ví dụ như là người dùng truy cập vô thì nó sẽ vô cái application load balancer đó, sẽ nó vô cái ingress script đó, rồi nó sẽ vô cái phần Kubernetes của mình trong đây ha, rồi nó sẽ đẩy vô những cái pod bên trong đó. Thì trong cái pod đó mình sẽ có những container đang chạy đó, ví dụ những container đó, cái pod đó, mình cài cái hệ thống giám sát là Prometheus nè, Grafana, hoặc sau này mình cài những web server như là Nginx, ví dụ vậy ha. Đó. Thì đây là cái kiến trúc bài lab sẽ làm đó, mình sẽ tìm hiểu đó. Thì nếu như bạn nào mà xem cái series mà cài K8S ở trên on-prem thì mình tưởng tượng là mình cũng có thể manual mình dựng lên ở trên AWS bằng cách là ví dụ như mình tạo ra 3 cái máy EC2, rồi mình manual mình cài cái dịch vụ K8S này nọ lên, rồi mình build nó y chang như on-prem đó. Thì đối với AWS thì nó sẽ có một cái dịch vụ hỗ trợ mình về Kubernetes, nó gọi là EKS ha. Đó. Thì mình chỉ cần khai báo những cái thông số, những cái thông tin mình cần đó, thì nó sẽ tự động dựng ra cho mình luôn cluster, dựng ra những cái worker node đó. Rồi nó sẽ có cái giao diện để mình quản trị ha.
đó, ví dụ là view thì mình có thể view ở trên console, còn mình sẽ sử dụng cái AWS command line để mình quản trị bằng câu lệnh ha. Đó. Rồi ở đây nãy mình có nói cái phần mà EBS này nè. Đó, thì EBS đó là cái dịch vụ lưu trữ dạng block đó, của Amazon, thì nó tương tự như một cái ổ gắn ngoài ha. Đó, mình cắm vô trong đó, mình mau vô đó để một lát nữa mình tạo cái PVC rồi đó, cái storage class đó. Đó thì nó giống như trên cái on-prem thì mình có NFS, ví dụ mình dựng một cái máy Ubuntu, mình biến nó thành một cái NFS ha. Đó thì cái này thì trên Amazon thì nó sẽ có cái gọi là EBS này ha, rồi nó sẽ cung cấp cái không gian lưu trữ bền vững. Đó, dữ liệu vẫn còn, dù bot hoặc là EC2 nó bị chết ha, bị restart thì mình sẽ không bị mất dữ liệu. Đó. Thì mình sẽ dùng cái này để mình chứa database nè. Đó, những cái data của hệ thống Prometheus ha, Grafana, Jenkins ví dụ vậy. Đó, những ứng dụng cần mà lưu dữ liệu. Đó, ví dụ nếu mà bot chết thì cái bot mới tạo ra thì nó sẽ chỏ vô cái EBS này để nó lấy lại dữ liệu ha, thì dữ liệu nó sẽ không bị mất. Đó, thì có những cái loại EBS phổ biến là như GB3 nè. Đó là cái này là mình sẽ sử dụng ở trong bài lab này ha. Nó bây giờ nó ra cái mới này rồi, đó thế hệ mới rồi. Mình sẽ sử dụng cái RB3. Đó. Rồi bây giờ mình đã login vô cái hệ thống AWS của mình. Bây giờ mình sẽ vô cái PPC thì mình sẽ tận dụng là cái PPC ha của mình ha. Trước giờ mình đang làm lab thì mình sẽ không cần tạo mới, mình sẽ tận dụng là cái subnet, cái internet gateway, rồi cái root table ha. Thì mình sẽ chuyển qua bên Singapore lại ha. Mình vô VPC, rồi mình sẽ tận dụng cái PPC những bài lab trước, root table, mình sử dụng lại luôn ha. Đó. Thì root table thì mình đã có một cái internet gateway. Đó, mình đã gắn vô trong cái public này nè. Đó, mình có internet gateway rồi ha. Đây internet gateway. Rồi phần subnet. Subnet thì mình đã có một bộ là 2 private và 2 public ha. Đó. Thì ở đây có một cái điểm lưu ý cực kỳ quan trọng, là cái bộ public và private này nè, nó phải cùng chung một cái AZ ha. Đó, ví dụ cái public subnet thứ nhất và cái private subnet thứ nhất thì nó phải cùng tồn tại trên cùng một cái AZ. Đó. Cái public thứ hai và cái private thứ hai nó phải cùng ở trên một cái AZ còn lại ha, chứ không thể nào nó bị chéo. Ví dụ như public thứ nhất nằm trên cái AZA, cái public thứ hai nằm trên AZC, còn cái private thì nằm trên cái A, thì nó chung với cái kia cái rồi, cái còn lại nó dùng trên B. Đó, thì nó bị chéo một cái. Đó thì khi mà mình triển khai cái application load balancer nó sẽ báo lỗi ha. Thì cái đó là cái ưu tiên mình sẽ phải kiểm tra ha. Đó. Ví dụ ở đây mình thấy nè, mình bấm vô hai cái public của mình để mình kiểm tra ha. Rồi mình thấy cái này là 1A đúng không? Một cái 1A. Rồi cái public thứ hai là 1B đúng không? Thì hai cái private thì một cái cũng là 1A, cái còn lại phải là 1B. Đó, nó đi theo cặp ha. Đó, 1B nè, private nè. Rồi cái private còn lại phải là 1A. Ok ha. Đó, nó phải đi theo cặp ha. Rồi cái này là cái lưu ý quan trọng nhất khi mình làm bài lab này nha. Rồi coi như ở đây mình đã có sẵn rồi. Đó, nhiệm vụ bây giờ là mình tạo một cái NAT gateway và mình sẽ gắn vô trong cái root table của cái private ha. Thì cái NAT gateway này là cái mà mấy con mấy cái bot mình, mấy container nằm bên đó. Còn cái public cho cái application load balancer ha. Đó, y chang những cái bài lab trước thôi. Đó, mình sẽ chia ra giống như môi trường production. Đó, thì mình sẽ chia ra cái dịch vụ thì nó sẽ nằm bên trong private. Đó, cái kia thì sẽ nằm bên ngoài public. Đó.
thì để những cái nằm bên trong nó có thể ra được internet thì mình phải có cái NAT gateway. Rồi ok, rồi cái bài này thì mình không cần tạo cái security group trước ha, tại vì cái đó nó nói hệ thống sẽ tự tạo ra. Nó khi mình sử dụng cái EKS thì hệ thống sẽ tự tạo ra những cái security group cần thiết đó. Rồi bây giờ nhiệm vụ đầu tiên mình sẽ tạo cái NAT gateway ha, tại vì cái này mình chưa tạo cái NAT gateway nó sẽ tốn chi phí đó, anh ra mình thường sẽ mình xóa đó, thì ở đây bài lab này mình sẽ tạo ra đó ha. Rồi bây giờ mình sẽ create cái NAT gateway. Rồi EKS NAT gateway ha. Rồi bây giờ mình tạo ra trước đó ha. Rồi mình sẽ chọn cái PVC đó, PVC của mình ha. Rồi create. Rồi mình phải đợi nó cái state này nó active rồi thì mới attack nó vô trong cái root table được ha. Còn nếu mà nó chưa có chuyển sang chế độ ready á, thì mình sẽ không attack được ha. Lưu ý chỗ này nữa. Rồi đang pending ha, bây giờ mình đợi, trong khi đợi nó thì mình kéo xuống mình kêu tiếp ha. Rồi trong khi nó ấy thì mình sẽ tạo thêm một cái tab nữa, giờ mình sẽ tạo cái role ha. Rồi ok, giờ mình sẽ mở thêm một cái tab nữa. Rồi, mình sẽ vô cái phần role ha, thì em này vô role ha. Rồi tạo cái role create role. EKS cluster EKS. Rồi chọn cluster ok. Rồi net. Rồi mình sẽ attack cái policy tên là Amazon EKS cluster policy ha. Đó nó tạo tự động nó gắn cho mình luôn rồi, mình lấy thôi. Rồi đặt tên ha. Rồi mình đặt tên để mình nhớ để lát nữa xong mình xóa đi ha. Rồi create. Rồi ở đây tra NAT gateway cho nó ok chưa. Rồi đã create xong ha. Rồi bây giờ mình chuyển qua cái dịch vụ EKS nè. Elastic Kubernetes Service ha. Đó, bấm vào đó. Rồi mình sẽ tiến hành mình tạo cluster. Đó. Cluster là cái controller của nó đó. Đó. Rồi create cluster, chọn custom ha. Đây mình sẽ chọn custom. Ok, mình sẽ tắt cái auto mode đi. Đó. Mình sẽ tùy biến theo cái yêu cầu của mình, ra mình không muốn auto ha. Rồi mình sẽ đặt tên. Rồi role mình sẽ chọn cái role này mình tạo ra ha. Rồi scaling mình sẽ không stick ha. Và xanh mình cứ để cái nó mặc định đi ha. Rồi mình để standard support luôn. Rồi mình sẽ không tích cái này ha. Bootstrap. Chọn config map ha. Ok, nó giống như cái bài on-prem ha, mình sử dụng config map API. Rồi qua cái phần networking. Đấy. Rồi phần networking mình sẽ chọn cái VPC của mình ha. Rồi phần subnet đây. Rồi, mình sẽ chọn là 4 cái ha. Đó.
vừa hai cái public và hai cái private. Rồi mình kiểm tra lại đúng một cặp không nha. Private 1B, private 1A, public cột B có, public 1A có luôn. Rồi ok. Rồi security group thì mình không cần tạo ha, hệ thống sẽ tạo riêng cho mình sau. Rồi ở đây nếu mình tiết kiệm thì giống như bài trước đó, mình không để cái máy ở trong private, tất cả mình đều để ở public, thì lúc đó mình không cần tạo cái NAT gateway. Thì thôi bài lab này mình cứ sử dụng NAT gateway ha. Đó. Rồi security group thì không cần tạo nè. Rồi phần này config connected service IP address block mình ốp ha, ốp hai cái này. Rồi router endpoint, mình chọn public và private ha, public và private. Ok. Rồi advanced setting, rồi mình qua phần advanced setting ha, bấm vào advanced setting. Rồi ở đây mình để 00 là cái giống như anywhere đó. Còn thực tế thì mình sẽ thường để cái công ty IP của công ty mình ha, IP public, IP tỉnh đó, mình để đây. Còn đây mình làm lab mình để 000 ha. Rồi cái phần mà giám sát thì một lát nữa mình sẽ cài hai cái dịch vụ này, thành ra mình sẽ không cần chọn đây ha. Rồi bấm net luôn. Rồi mình không chọn cái này nè. Ok ha. Rồi mình không thích cái này luôn ha. Cái này mình không thích để tránh phát sinh chi phí. Rồi ở đây mình chọn hết luôn ha. Rồi ở đây chọn hết luôn. Rồi đó, thích tất cả luôn ha. Rồi đó thì đây có giải thích nè. Đó làm gì ha. Đó. Rồi nét luôn. Rồi ở đây mình sẽ chọn những cái add-on cài thêm. Thì đây mình chỉ cần 5 add-on ha. Cái core, Kubernetes Proxy, VPC, CNI, cái này là cái network interface á. Đó. Core DNS nè, Kubernetes nè, đó. CNI, CNI có nè. Đó. Bot identity đây, bot có nha, CNI có. Rồi. Rồi cái CSI driver này một lát mình cài sao cũng được ha, mình có thể cài sao được, cứ để đi lát nữa cài sao. Vậy là ở đây mình chỉ cần bỏ tích cái monitor này thôi ha, monitor agent này bỏ tích ha. Rồi bỏ tích, rồi cái kia mình cài sao không sao hết ha. Rồi kế tiếp luôn. Rồi đây mình có giải thích nè. Đó, lý do tại sao mình không cần cài những cái add-on này ha. Đó, đây có giải thích. Đó.
Rồi cái version mới của AWS Console này thì nó đã cho mình có thể view được những cái tài nguyên của cái hệ thống K8s rồi ha. Thì một lát nữa mình sẽ có ha. Rồi ok. Đấy. Create ha. Rồi cái này sẽ tốn thời gian. Rồi mình quay lại cái NAT gateway. Rồi available rồi. Rồi bây giờ nhiệm vụ mình là cần gắn nó vô trong cái root table public ha. Rồi mình chọn cái public tick vô đây. Rồi mình bấm edit root. Rồi mình sẽ add thêm vô ha. Mình sẽ chọn cái NAT gateway. Rồi lúc này nó mới xuất hiện chỗ này cho mình ha. Đó. Rồi save lại ha. Có lộn không? Cancel. Tại sao có internet gateway trong đây? Root table. Chọn private mới đúng ha. Sorry. Cái này là public. Đó, đây đã có internet gateway rồi. Mình chọn private ha. Chọn private. Rồi, mình add cái NAT gateway vô cái private ha. Rồi. Save lại. Ok, rồi coi như mình đã xong phần này. Rồi mình quay lại đây. Refresh. Rồi, nó vẫn đang là creating ha. Đó, nó rất là tốn thời gian cái phần này ha. Rồi, bây giờ mình sẽ tua nhanh cái chỗ này ha, để đỡ mất thời gian. Ok. Rồi, nó đã happy rồi ha, nó đã tạo xong rồi. Ok, rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái worker node ha. Rồi. Tới bước. Đâu rồi? Rồi, tạo node group nè, là tạo những cái máy EC2 đó, là nó đóng vai trò là những cái worker node để nó chứa những cái bot container cho đó đó. Đó, mình sẽ tạo ra nó ha, mình đặt tên là worker production, ví dụ vậy ha. Rồi, bây giờ mình sẽ vô compute ha. Rồi node group. Rồi mình sẽ add node group. Rồi mình sẽ đặt tên. Rồi phần role mình sẽ create, thì nó sẽ tự động nó sẽ get cho mình cái role ha, và nó sẽ tạo một cái link role cho mình luôn. Rồi mình sẽ đặt tên là cái này ha. Đó. Rồi create. Amazon get node role. Rồi nó đặt tên cho mình luôn rồi ha. Nó tự động nó chọn cho mình những cái policy phù hợp. Rồi mình create. Rồi mình đã chọn nó luôn rồi ha. Rồi mình sẽ không sử dụng template, mình không cần nghĩa là cái template này là cái template dành cho những cái máy EC2 á. Đó. Ví dụ mình cần máy EC2 nó khi khởi động nó cần cài bootstrap hay gì đó thì mình mới tạo template ha, còn đây mình không có yêu cầu tạo. Rồi hết ha. Rồi ở đây mình sẽ có một cái lưu ý rất là quan trọng chỗ này. Ở đây nó sẽ default sẽ chọn cho mình cái medium. Đó. Tại sao nó chọn cho mình cái medium? Thì mình cần lưu ý cái giá trị này ha. Ở đây nó có max nè 18. Đó nghĩa là cái máy EC2 này chạy cái T3 medium này nó có thể chứa được 18 cái bot ha, có thể tương tự như là 18 cái container á. Đó. Và do mình đang sử dụng cái free plan của Amazon cho miễn phí sử dụng, thì mình sẽ không sử dụng được cái medium này, nên mình sẽ chuyển sang ha. Bình thường thì mình sẽ hay xài cái T3 micro đúng không? Giờ mình chọn thử micro nè, mình sẽ thấy cái maximum chỉ có được 4 cái bot thôi, 4 IP nghĩa là 4 cái bot, 4 cái container trên đó, thì nó bị thiếu ha.
đó, khi mình cài cái dịch vụ K8s thì có những cái hệ thống Cube System nó đã chiếm hết luôn rồi. Đó, thì đối với Miro này là mình không sử dụng được ha. Đó, nó sẽ báo lỗi thiếu tùm lum la. Thì ở đây mình sẽ xài cái phần Small ha. Small là vừa ngám luôn á. Đối với Small thì mình có 12 nha, maximum 12 cái bot cho một cái worker node. Rồi mình sẽ chọn nó ha. Đó. Rồi mình sẽ tắt cái medium đi nha, đi Small. Rồi do mình cài thêm Prometheus với lại Grafana thì là mình nâng cái ổ cứng lên 50 GB ha. Đó. Rồi chỗ này là cái scaling group. Đó, nghĩa là nó sẽ tạo ra cho mình bao nhiêu cái máy EG2. Đó, min bao nhiêu, mắc bao nhiêu và mình yêu cầu bao nhiêu ha. Đó. Đó, ví dụ ở đây mới thì mình sẽ để là 223 ha, để một lát nữa khi mình test thì mình có sẽ nâng lên để mọi người thấy. Rồi để 223 rồi mắc đi để 3 ha. Đó. Ví dụ trong trường hợp thiếu thì nó sẽ nâng lên 3 cho mình ha, tối thiểu là 2. Đó, ví dụ vậy. Rồi tích chọn cái auto repair ha. Rồi ok, rồi bấm nét luôn ha. Rồi cái phần subnet này, rồi mình sẽ chọn private ha, nghĩa là những cái worker node, những cái máy EC2 này nó sẽ nằm trong private và nó sẽ ra được internet thông qua cái NAT gateway. Đó. Rồi mình sẽ bỏ hai cái public đi ha, bỏ hai cái public. Public này một lát mình sẽ dùng cho cái load balancer. Private rồi ok, create và chờ nó đi net luôn. Create rồi đang creating ha. Rồi trong khi mà đợi nó create nó cũng tốn vài phút á. Rồi mình sẽ tìm hiểu một cái cluster ha. Rồi ở đây mình vô phần cluster nè, cluster này mình tạo nè. Đó, cluster có thể gọi là controller, nếu mà mình cài cho on-prem thì nó gọi là controller ha. Đó, thì mình vô resource. Nếu mà mấy bạn nào mà theo dõi cái bài lab on-prem và sử dụng Ranger rồi thì ở đây mình cũng sẽ thấy cái giao diện nó có những cái mình build được giống như Ranger ha. Đó, ví dụ những cái bot nè, bot là những cái mình chứa container đó. Đó, để đang pending, nó đang tạo thôi. Đó, thì ở đây mình sẽ có những cái workload resource ha, giống y chang trên K8s. Đó, deployment nè, đó, deployment set nè. Đó, ok ha. Đó, có những đó. Đó, mình có stateful set luôn nè ha. Đó, mình có replica, đó mình set cái này để nó sẽ tạo ra bao nhiêu bot trên bao nhiêu cái node. Đó, ví dụ vậy ha. Đó, mình sẽ có y chang luôn. Đó, giống như K8s cài trên on-prem luôn ha. Có namespace ha, đó node nè, đó, nó chưa tạo ra ha. Rồi mình có ingress service luôn là đó ha. Đó, đó mình có network policy. Đó, đó có config map cho là secret luôn nè. Đó, storage thì mình có cái PVC PV rồi nè. Đó, y chang ha. Đó, rồi đó là cái phần resource ha. Cái tài nguyên compute này là cái chỗ mình quản lý những cái con node ha, những cái worker node của mình. Đó. Rồi hết booking, đó là những cái subnet hồi nãy ha, mình tạo ở trong cái cluster của mình. Rồi head on là những cái dịch vụ mình cài thêm vô hồi nãy. Đó. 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 Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra coi cái này nó active chưa ha. Nó còn creating. Rồi active rồi ha. Ok. Rồi nếu như nó active rồi thì mình có thể mình xem thử một chút.
mình sẽ qua cái EC2 thực tế khi mình tạo cái đó, cái worker node đó, thì nó sẽ tạo ra cho mình cái máy EC2 ha. Đó, thì nãy mình để là 2 đúng không, thì đây mình sẽ thấy là có 2 cái máy EC2 đó, có 2 cái máy EC2 đó chạy small đó, ok ha. Rồi và đây mình sẽ thấy là mình sẽ có cái auto scaling group đó, để làm gì, để khi mà mình thay đổi cái số lượng máy thì nó sẽ tạo ra một cái thêm máy EC2 cho mình ha. Đó. Rồi sơ lược là như vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ add vô trong cái máy DevOps của mình như trước giờ mình sử dụng ha. Bây giờ mình sẽ kết nối cái Kubernetes ha. Rồi thì có 2 cách để kết nối. Một là mình dùng Cloud Shell, thì Cloud Shell nó nằm ở đây. Mình quay lại cái cluster của mình, cluster đây có connect chỗ này nè, bấm vô đây thì mình sẽ sử dụng giao diện Cloud Shell để mình gõ lệnh ha. Đó. Rồi, nhưng mà ở đây mình sử dụng cái máy của mình ha. Rồi cái máy của mình như trước đó là mình đã cài cái AWS Command Line rồi, mình đã config luôn rồi, init đã config luôn rồi, nó đã kết nối được vô cái hệ thống của mình đây luôn rồi ha. Thì bây giờ mình chỉ còn cái bước là mình kết nối tới hệ thống kubectl này thôi. Rồi mình sẽ dùng câu lệnh này ha. Đó, cái name này là cái tên hãy mình đặt cho cluster của mình và cái region mình đang sử dụng ha. Đó. Rồi mình sẽ copy cái này. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra cái máy DevOps mình xem là có cài cái dịch vụ kubectl chưa ha. Rồi mình nhảy nó qua. Rồi máy mình đã cài rồi ha. Rồi nếu mà chưa cài thì mình sẽ sử dụng cái câu lệnh snap này ha, hoặc là mình có thể download trực tiếp qua cái trang chủ của nó. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình kết nối vô cái cluster của mình. Đó. Rồi ở đây thì cho chắc cú mình sẽ sử dụng ChatGPT để nó format lại cho mình ha. Bị nhiều lần rồi, nhiều bài đáp rồi nên mình cẩn thận. Rồi copy, rồi dán vô đây ha. Ok, rồi mình đã update, mình đã kết nối rồi ha. Tiếp theo mình sẽ dùng câu lệnh này ha để mình kiểm tra coi 2 cái EC2 mình tạo ra là 2 cái worker node đó, nó đã ready chưa ha. Rồi nó đã ready rồi. Rồi bây giờ mình có thể theo dõi trên giao diện console đó, ví dụ như đây mình bấm vô build nè. Đó, mình đã thấy ha 2 cái máy của mình ready. Đó. CPU sử dụng ha, memory. Đó. Rồi ok, rồi bây giờ mình qua resource này, mình vô cái phần board này. Đó. Rồi mình đã sẽ thấy ha, đó là những cái máy ảo container của hệ thống nó tạo ra nè. Đó. mới thôi nó đã có bao nhiêu máy rồi đấy ha. Đó, có tổng cộng 11 cái máy. Đó. Rồi ví dụ như mình muốn xem thử cái máy EC2 này, cái worker node này. Đó, nó đang chạy những cái máy container nào ha, những cái board nào, thì mình bấm vô đây. Thấy nha, tổng cộng maximum được 11 nè. Đó, và còn lại chống lại 3 cái. Đó, thì trên cái máy này nó đang chạy những cái container gì ha, những cái máy nào. Đó, mình thấy nè, đó Kubernetes, đó Magic Server. Đó. Rồi đó, sơ lược lại vậy ha. Rồi ví dụ qua cái máy thứ hai. Rồi máy này còn chống 8 này ha. Đó. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ cài thêm cái EBS CSI này ha, để mình lát nữa mình kết nối, mình mau nó vô cái storage class á, mình tạo BBC, mình mau nó vô cái container Grafana với lại Prometheus mình. Đó, bây giờ mình sẽ cài cái này. Đó. Thì hồi nãy là thay vì mình cài ở bước trên
thì bây giờ mình để dành mình cài ở bước này ha. Đó. Rồi mình sẽ quay lại cái này, mình vô add-on nè. Rồi ok, mình sẽ kiếm cái dịch vụ EBS này ha. EBS get more. Rồi chưa có thì giờ mình sẽ cài thêm EBS. Rồi CSI driver, ok, tích vô rồi net luôn. Rồi bây giờ mình cần tạo cái role cho nó ha. Đó. Đó, tạo cái role mặc định cho nó ha, mình bấm vô đây, nó chưa có, mình chọn create. Đó, hệ thống nó sẽ tự động sinh ra cái name của mình và cái policy. Đó. Rồi mình create. Rồi hết luôn, create. Rồi bây giờ mình cần đợi ha. Đó, nó đang creating. Rồi mình sẽ chạy cái lệnh này. Đó, mình cần phải bảo đảm là những cái bot này nó phải running hết ha. Đó. Đó, hiện tại nó đang tạo, nó sẽ tốn thời gian. Đó, cho cái CSI nè mình mới ấy nè, nó còn lại những cái này nó đã running hết rồi ha. Đó, running đủ hết rồi, chỉ còn lại 6 này thôi ha. Bây giờ mình sẽ cần đợi chút. Đó, mình bắt buộc phải ấy ha. Rồi nếu mà mình đã từng biết về Katamet rồi thì đây mình sẽ là show cái gì, show những cái bot của cái namespace là Cube System. Đó. Bây giờ mình sẽ phải bảo đảm cái này nó ra trên hiện tại thì mình mới làm tiếp được ha. Mình show lại lần nữa coi nó running hết chưa. Rồi đẹp rồi ha, running hết rồi nè. Đó. Ok. Rồi tiếp theo, rồi bây giờ mình sẽ tổ chức một cái cây thư mục ở trên cái máy desktop mình ha, để mình chứa những cái file YAML để mình phân biệt. Đó. Rồi đầu tiên mình sẽ tạo một cái storage class trước ha. Đó. Thì ở đây mình sẽ bên cái máy EC2 này mình vô cái EBS nè. Đó. Analytics Block Store nè, mình vô bằng volume. Hiện tại là mình thấy là có hai cái này là hai cái của cái máy EC2 đó. Máy EC2 mình nãy mình tạo ở 50 GB đó. Đó, cái worker node đó. Đó. Bây giờ mình sẽ tạo thêm một cái nữa 20 GB để dành riêng cho những cái container, những cái bot nó gắn vô ha, để nó chứa cái data của nó. Đó. Còn hiện tại là chỉ có hai cái thôi. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái folder ha. EKS và storage. Đó. Rồi mình đang ở trong storage rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ mình sẽ tạo cái này. Rồi mình sẽ copy cái này ha. Đó, mình sẽ tạo ra. Đó. Mình sẽ sử dụng cái GB3 này, giống như nãy mình có nói ha. Đó. Rồi mình sẽ tạo ra cái storage class trước. Rồi mình sẽ vô trong cái đây, mình dán ha.
mình chọn của mình đi ha. Ok, dán vô. Rồi mình sẽ chạy cái link này để nó deploy cái file YAML này lên hệ thống Kubernetes của mình ha. Đó. Rồi nó đã create, mình sẽ kiểm tra. Rồi tại vì nó chưa có cái gì gắn vô thì nó sẽ báo cái này ha. Đó, mình có thể mình xem ở trên cái này, mình vô phần resource mình cũng sẽ thấy nữa ha. Đó, mình sẽ vô phần storage nè. Đó, cái này mình tạo là cái gì, mình tạo ra là cái storage class đúng không, thì mình sẽ tìm cái resource là storage class nè. Đó, mình thấy nó tạo cái GB3 nè. Default nó có một cái GB2 đó là 23 Go ha. Nó còn cái này cái mình mới tạo ra nè. Đó. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo ra cái dịch vụ sử dụng cái load balancer ha, controller. Đó. Đó, nếu bạn theo dõi cái Katamet on-prem đang từng sử dụng rồi thì sẽ hiểu cái này ha. Đó, mình tạo cái này để dịch vụ load balancer để nó cân bằng tải khi mà có trai phía tiền vô thì nó sẽ đẩy qua hai cái worker node. Nếu mà worker node chứa những cái bot ha, đó mình chia tải những cái bot trên đó. Rồi mình sẽ tạo ra cái ALB và mình sẽ CD qua nó luôn ha. Rồi mình đang ở bên ALB rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ download cái file policy, cái file JSON chứa cái policy về để mình sẽ tạo cái policy dựa trên cái file JSON này ha. Rồi mình sẽ dán vô đây. Copy. Rồi mình lại add nè, hiện tại trống nè ha. Rồi mình sẽ download cái file JSON này về. Rồi mình lại add ra. Ok ha. Rồi mình cáp thử cái file JSON này ha. Đó. Đó, mình sẽ tạo policy dựa trên cái file JSON này. Đó. Nói chữ cái role, cái policy của mình để mình tạo cái role mình đã cắt vô đó. Rồi giờ mình sẽ tạo policy bằng column này ha. Đó. Copy. Mình sẽ dán vô đây. Rồi copy ha. Rồi bây giờ mình sẽ lên trên cái mở thêm một tab đó đi. Rồi mình sẽ vô cái phần role ha, policy. Mình sẽ ngó thử ha, coi cái role nó tạo chưa, cái policy nó tạo chưa chứ. Rồi em nè, policy. Rồi mình đặt tên là ha, load balancer controller. Đó, rồi mình coi thử ha. Rồi mình sẽ chọn qua custom manage. Đó, mình sẽ thấy nó ha, cái mình mới tạo ra đó, dựa trên cái file JSON. Đó, ví dụ file JSON mình view rồi. Đó, rồi mình có thể mình create policy, đặt tên xong mình copy những cái JSON nó quăng vô đây thì cũng được ha. Đó. Đó, có hai cách, một ví dụ mình command line mình tạo. Đó. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tạo cái role ha. Rồi create role, rồi ngay chốc luôn, ngay vị trí đó luôn, role. Rồi create role, rồi chọn custom just policy đây. Rồi bây giờ mình sẽ dán cái JSON này vào ha, cái role này vào ha. Copy. Rồi mình qua bên đây dán vô, tại vì nó là JSON nó sẽ có những cái format đúng của nó mới được ha, tục ra tục vô thì mình phải dán vào đây. Copy. Rồi mình xóa này đi ha, xóa đi, rồi mình dán vô. Đó. Đó, cái role này làm gì? Đó, cho phép cái gì đó ha. Đó. Rồi net luôn,
Rồi bây giờ mình sẽ tắt cái policy đó, cái hồi nãy mình mới tạo ra đó, cái custom á. Rồi chọn custom nó có một cái duy nhất là nó thôi. Rồi đó, rồi đọc tên, đây mình sẽ đọc tên, copy, rồi create, ok, mình đã create xong ha. Rồi mình sẽ cần copy lại cái ARN của cái role này ha. Rồi mình sẽ set lại cái role đó, mình bấm vô. Rồi đây cái ARN của nó này ha, copy. Rồi mình sẽ dán tạm vô notepad ha. Ok. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ thử service account đó, nếu mà bạn nào sử dụng K8s on-prem rồi cũng có cái bài lab mình từng tạo cái service account đó. Rồi mình sẽ tạo service account ha, copy, cũng chắc cú nhất là dán qua đây ha, copy. Rồi kiểm tra service account ha, SA là service account. Rồi một đống service account đó, hoặc là mình có thể vô resource ở trên đây mình tìm cái service account luôn ha. Đó, mình sẽ có thể tìm ở trên đây, đây service account đó. Rồi mình có thể dán cái tên hồi nãy mình tạo ra, cái service account tên gì đó đây. Đó ok ha, đó mình đã tạo ra service account đó. Rồi mình sẽ liên kết cái add-on bằng cái role để mình mới tạo ha. Đây bây giờ mình sẽ copy cái này đúng không, copy. Rồi bây giờ mình sẽ qua bên ChatGPT, mình dán vào đây. Giờ mình chọn lại cái này, notepad nè, copy nó. Giờ mình nói nó thay bằng này cho mình ha. Rồi copy, ok. Rồi bây giờ để cho sạch ha, dễ nhìn. Rồi mình dán nó vô. Rồi ok ha. Rồi mình sử dụng là kiểm tra. Rồi mình đã thấy rồi ha, SA nè đó. Ok ha. Rồi xong bây giờ mình sẽ sử dụng hem đó. Rồi mình sẽ kiểm tra coi mình đã có cài cái gói hem chưa ha. Rồi ở đây mình đã có cài rồi nè, ok. Nếu chưa cài thì mình cơ ha, mình cài ha. Rồi sau đó mình sẽ ép cái repo vô cái hem đó, hem chạc nè đó. Rồi mình sẽ update. Rồi ở đây mình câu lệnh này mình để lấy BBC ID ha, thì con mình có thể lấy cái BBC ở trên trên này cũng được ha. Ví dụ mình cho đây vô BBC đó. Rồi cho BBC. Rồi nãy giờ mình đang dùng cái admin BBC ha, thì có cái ID của nó đây ha. Đó, mình bấm vô đó, mình sẽ copy cái này đây, BBC ID, copy. Rồi mình dán tập vô đây ha. Rồi tiếp theo, rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cài cái application load balancer controller ha. Rồi đó, rồi
mình sẽ chọn replica là 1 thôi ha, nó tạo ra một cái bot thôi là đủ rồi. Đó, để tiết kiệm ha. Đó. Chứ còn một lát nữa là cái bot mình bị thiếu. Đó. Tại vì nó tối đa có 11 thôi. Đó. Mà hai bút của nó thì là 22. Nhưng mà có nhiều cái nó tạo ra song song ha, những cái system nó thường nó replica bằng 2 thì nó tạo song song. Đó. Đó. Để đây mình chọn 1 thôi ha, cho tiết kiệm cái tài nguyên. Rồi mình sẽ copy đây. Rồi dán vô đây. Rồi mình sẽ copy cái BBC. BBC bằng rồi copy. Rồi nó đang deploy ha. Rồi rồi đơn điền rồi nè, ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ tắt subnet cho cái private và cái public subnet của mình ha, để cái load balancer của Trả nó biết cái subnet nào được dùng để load balancer ha. Rồi mình sẽ sử dụng cái lệnh này mình để xác định 4 subnet mình nãy mình add vô trong cluster á. Mình clear ha. Đó, ví dụ ở trên đây mình vô cái app này, mình vô networking. Đó, mình thấy ha, đấy 4 cái subnet hồi nãy mình add vô. Đó, bây giờ mình sẽ lấy cái này mình khai báo ha. Rồi đó, ví dụ mình đã có đây. Đó, ok ha, mình sẽ copy tạo vào đây cũng được. Copy rồi mình dán vào đây ha. Rồi ví dụ vậy đi. Rồi mình sẽ tắt subnet ha. Đó. Đó, thì mình có thể sử dụng cái VPC. Mình đã dùng VPC đây, mình chọn subnet nè. Đó. Ví dụ mình ở đây mình tắt cho cái public subnet trước đúng không? Ví dụ ở đây ha, một cái mình làm bằng giao diện control, cái mình làm bằng command line ha. Rồi ví dụ đây public, mình chọn cái public đầu tiên đi, 01 public 01, bấm vô đây ha. Rồi tắt nè. Đó. Rồi medic tắt nè. Đó. Rồi đó, ví dụ mình đã add tắt rồi nè. Đó. Đó, add sẵn rồi ha. Đó. Đó key nè, value nè. Rồi đó, ok ha. Rồi cũng tương tự cho cái public thứ hai ha, public subnet 02 mình cũng đã tắt rồi ha. Tắt nè. Đó mình cũng đã tắt rồi nè. Đó. Đó mình đã tắt sẵn rồi nè ha. Đó. Rồi cái private cũng vậy ha, cái private mình cũng đã tắt sẵn rồi, private subnet nè. Đó, tắt nè. Đó cũng có rồi ha. Đó. Đó. Rồi hoặc là nếu không thì mình có thể sử dụng command line. Đó. Mình sẽ gắn thay cái địa chỉ này bằng những cái này ha. Đó. Đó. Cũng được ha. Nó private của y chang. Đó, nó chỉ khác cái key thôi. Đó. Cái key đây là internal nè. Đó. Đó, còn cái này khác nè ha, LB ha. Đó. Rồi mình kiểm tra lại cái private còn lại coi ok chưa nha. Private subnet thứ hai coi có tắt chưa, thiếu là không được ha. Tắt rồi, có luôn rồi ha. Edit.
bị dư rồi. Rồi bây giờ mình phải xóa bớt ha. Mình có bị sai cái nào? Cái này right with đúng không? Right with internal là 1. Rồi cái này xóa đi cho chắc cú nè, xóa đi. Mình sẽ copy cái subnet này, xem lại, dán vào đây. Rồi mình sẽ sử dụng command cho cái private này ha. Rồi copy đây subnet, rồi dán cái này vô ha. Rồi, copy enter. Rồi bây giờ mình lên đây mình kiểm tra, refresh PPC, refresh tắt. Rồi có rồi ha, ok. Rồi cho chắc cú, nhiều khi mình nó có cái từ khoảng trắng khoảng gì đó nó rất là nguy hiểm ha. Rồi xong. Rồi tiếp theo mình sẽ cài cái Argo CD để một lát nữa mình sẽ triển khai cái CI/CD ha. Deploy một cái web server, ví dụ Nginx, ví dụ vậy ha. Rồi mình sẽ tạo cái folder CD vô nó luôn ha. Rồi mình sẽ tạo cái namebase. Đấy, copy đây. Nếu mình không tạo thì khi mà mình tạo cái bot thì nó sẽ tự động đẩy vô cái default ha. Ví dụ trên đây mình có thể ở đây mình vô resource, mình kiếm cái namespace. Cái namespace đâu rồi? Namespace đây. Đó, đây những cái namespace nè, cái này mình mới tạo nè, đó. Few second ago nè ha, đó, mình mới tạo nè. Rồi mình sẽ tiến hành mình cài cái Argo CD. Tại vì mình tự tạo cái file YAML thì ở trên internet nó có sẵn cho mình ha, mình sử dụng luôn, mình apply luôn đó. Rồi mình sẽ ghi ở đây. Rồi copy. Rồi để tránh bị lỗi thì mình sử dụng server side ha. Còn server side cái gì thì mấy bạn bên K8S hoặc là đã từng xem video trước đó thì đã hiểu rồi ha. Rồi ở đây mình sẽ sử dụng cái HTTP ha, mình không sử dụng HTTPS, thành ra mình sẽ chuyển qua insecure. Mình phải đợi nó lên đã ha. Rồi ví dụ ở đây mình vô cái này, mình vô resource, mình vô workload, mình vô bot, rồi mình vô Argo CD. Được, chưa có ha. Tiếp rồi mình Argo CD. Đấy, ở đây có. Rồi nó tạo ra bot rồi nè ha. Đó. Mình phép lại cái nữa đây. Rồi mình vô bot thì mình coi coi. Argo CD đó.
Rồi nó còn bending ha, controller này nó chưa xong nè. Mình đợi một chút ha. Mình vô EC2. Rồi chưa có ha, đây mình chưa tạo cái invest service. Ok, bây giờ mình kiểm tra refresh lại coi. Rồi mình sẽ dùng lệnh để mình xem ha các bot của cái namespace Go. Clear đi. Đó, y chang ha, trên giao diện console luôn ha. Đó, một cái bending. Đó. Đó. Cái bending. Đó. Rồi bây giờ mình muốn biết coi nó bending này nó có lỗi gì không ha. Đó, mình trên giao diện này mình bấm vô nó nè. Đó. Mình xuống event. Đó, đây nó báo lỗi nè, nó bending nó không tạo được. Đó. 4 phút ago nè. Đó, nó báo là mình bị thiếu bot ha. Đó. Đó, mình bị nhiều quá. Đó, tại sao? Ở đây mình quay lại nè. Này, mình vô. Này. Đúng không? Thì mình có hai cái nốt ha. Đó, bây giờ mình bấm vô. Rồi mình sẽ thấy ha. 11 rồi nè, đúng chưa? Một cái 11. Rồi cái này 11 luôn nè, full rồi ha. Thành ra nó không còn chỗ để nó tạo ra cái máy container này ha. Đó, nó bị thiếu tài nguyên. Rồi như vậy ở đây mình sẽ tăng lên ha. Đó, mình sẽ tăng cái số lượng lên. Thì giờ đây mình thấy nè, cái máy EC2 Instant nè. Hiện tại là mình có hai cái đúng không? Bây giờ mình sẽ tăng lên thành 3 ha. Đó, vậy mình sẽ quay lại cái phần compile này ha. Đó, mình sẽ vô cái worker này của mình. Đó, mình sẽ edit ha, edit. Rồi mình sẽ thay đổi giá trị đây ha. Maximum là 4 nè, bây giờ minimum là 2. Mình đây cần 3. Đó. Đó, mình nâng lên 3 luôn đi, ép nó lên 3 luôn ha. Đó, còn không mình để 2 thì nó cũng sẽ tự động nếu như mình chọn chế độ auto repair đó. Đó, còn nếu không có thì đây mình cho tích là 3 luôn ha, rồi mình tích 3 luôn đi. Rồi save lại luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đợi ha, mình sẽ đợi nó tự động nó tạo ra thêm một cái worker node nữa, thì lúc đó nó sẽ có thêm cái tài nguyên để nó tạo ra cái bot cho cái Argo CD ha. Rồi em vẽ coi nó lên 3 chưa. Rồi mình đợi một chút ha. Đó, nó đang bending là nó đang tạo cho mình ha. Đó. Rồi nó đang running. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra lại coi là nó running chưa ha. Vẫn còn hạn bending ha. Rồi mình đợi chút xíu. Rồi mình kiểm tra trong đây. Vẫn chưa thấy 3 ha. Đây vẫn chưa thấy 3. Rồi 3 nè ha. Rồi cái này là mới tạo nè, mình bấm vô coi thử nó. Rồi 11 mà xài hết 6 rồi ha, nó luôn chuyển qua rồi đó. Đó, nó đang tạo ra những cái Argo nè. Đó. Rồi cái này là cái CSI. Cái này là do mình, nó là thuộc loại bootload đặc biệt ha, nó sẽ tự tạo trên từng cái worker node luôn. Đó.
result. Đó, demon set nè, đó cái workload service này nè, đó. Đó, ví dụ như mình có thể copy nè, ví dụ mình hỏi nè, đó ở đây nó sẽ show cho mình lại nè, đó đối với demon set nè, chạy một bot trên mỗi node nè, đó thấy không, nghĩa là khi mình tạo ra cái worker node mới thì nó tự động nó tạo ra cái bot trên đó luôn ha, để nó bảo đảm HA cho mình đó, thì lúc này nó sẽ tốn số lượng bot đó. Demon set cái này là đặt cái tên đó. Cái này nếu mình theo dõi cái bài on-ramp thì mình sẽ hiểu là đối với database mình sẽ chạy table set thì mình đặt cái tên của cái bot đó, cho nó cố định, nó đại khái vậy ha. Đó. Rồi đó là phân biệt ha, đó là lý do tại sao mà cái CSI mình thấy nó tự động nó tạo ra đó, thì đó là dạng demon set. Đó, ở đây nó có rất nhiều demon set nè, CSI nè, hoặc là những cái Kubernetes đó của hệ thống nó cũng tự sinh ra ha, nó là dạng demon set. Rồi giờ kiểm tra lại coi, chắc là nó lên đi rồi đó, đó lên đi hết rồi ha. Ok rồi, coi như là mình đã đủ tài nguyên đó. Rồi tiếp theo đó, rồi quan trọng chỗ này ha, đó. Ví dụ là mình muốn kiểm tra lỗi thì mình vô cái bot đó, cái container đó, mình vô phần event đó, mình kiểm tra coi nó lỗi gì ha, đó để mình fix cho nó ha. Ok, tiếp theo rồi giờ mình sẽ bật chế độ execute, rồi mình sẽ bấm vô đây, mình chạy câu lệnh này ha, copy rồi mình dán qua bên ChatGPT đi ha. Copy dán vô. Rồi tiếp theo mình sẽ restart server ha, rồi mình sẽ kiểm tra cái status, rồi chạy hai câu lệnh này cùng lúc luôn cũng được. Rồi mình phải đợi nó terminate đó, để nó tạo lại ha. Rồi bây giờ mình muốn truy cập vô nó thì mình phải tạo cái ingest service ha. Đó, bây giờ mình sẽ vi trước đi, vi phải demo màu này trước đi, ra ấy rồi. Rồi mình copy này mình cho ChatGPT nó format thì mình giữ đi ha. Copy. Rồi đây là cái dịch vụ invest đúng không? Rồi mình có thể kiểm tra ở trên đây, mình xem thử ha. Invest, mình có search đây là invest đó. Rồi invest nè, chưa có ha, đó mình sẽ tạo cái dịch vụ invest service. Rồi successfully rồi, ok ha. Rồi mình sẽ vi, mình sẽ vi cái bài này Argo invest. Rồi mình sẽ dán trong ChatGPT vô ha. Rồi copy. Rồi ok, mình sẽ chạy qua lệnh apply ha. Đó. Apply. Rồi đó, vì đây ok, mình sẽ dùng kiểm tra cái invest ha, dịch vụ invest ở cái namebase Argo CD. Rồi hoặc là ở trên đây, mình refresh cái ha. Đó, nó đã có dịch vụ service ingest nè.
Đó, đây là cái load balancer URL. Bây giờ mình sẽ kiểm tra bên đây. Rồi, 3 này ha. Đó, nó sẽ dụ auto scale group này nè, để nó tăng cái dung lượng của mình lên. Đó, instant thành 3 nè ha. Đó. Rồi. Rồi, tiếp theo. Rồi, mình sẽ nhìn vô đây. Rồi, đây ha, đây là cái địa chỉ của mình nè ha. Đó. Hoặc là mình đã view ở đây mình cũng thấy nè. Đó. Rồi. Rồi, nếu mình muốn sử dụng HTTPS thì mình có thể sử dụng cái ACM đó, domain đó, mình sẽ kết hợp cái bài lab trước đó để mình dùng HTTPS ha. Còn ở đây thì mình dùng HTTP thôi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành lấy password để mình login vô ha. Rồi mình sẽ copy, mình dán vô đây ha. Rồi password đây ha, copy. Rồi mình bỏ tạm vô đây đi ha, vô đây dán vô. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái URL này ha. Mình bỏ HTTPS đi ha, HTTP thôi. Đó. Rồi username admin, mật khẩu này. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đổi mật khẩu ha. Rồi nếu là cần thiết, setting user info, đó, đổi mật khẩu đây ha. Đó, ví dụ như vậy. Tạo giống y chang đi, xem. Rồi bây giờ mình đã truy cập được ha. Đó. Rồi tiếp theo, rồi cái này là cách mình chỉ mấy bạn coi result thôi, mình có thể bỏ qua chỗ này ha. Đây mình vừa làm mình vừa coi rồi. Rồi bây giờ mình sẽ qua cái phần Prometheus Ravana ha. Mình sẽ tạo ra cái folder monitoring và mình sẽ đi vô đó ha. Rồi mình đã tăng rồi ha. Đó, hy vọng là qua bài này nó vẫn đủ, thiếu thì mình sẽ tăng tiếp ha. Rồi tạm thời vậy đi, rồi cũng giữ vậy. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra coi có những cái nào nó đang chạy rep là bằng hơn 1 không, thì mình giảm nó xuống ha, để mình tiết kiệm cái tài nguyên, mình mới chạy được nhiều bot. Đó. Còn không mình phải chạy cái T3 medium là nó suggest mình ban đầu á, còn đây mình chạy small thì nó hơi bị eo hẹp chút, thành ra mình phải kiểm tra. Rồi mình thấy ở đây nè, những thằng này nè nó đang chạy là rep 2 nè. Đó bây giờ mình có thể giảm cái thằng CS2 controller xuống bằng 1 ha. Đó. Ví dụ mình giảm thử cái này đi. Rồi. Rồi chạy lại ha. Đó. Rồi bây giờ mình không chắc thì mình có thể hỏi ChatGPT là có thể giảm cái này hai này xuống 1 được không ha. Rồi ví dụ vậy, ví dụ vậy. Rồi có để giảm rep cho coordinate và metric bằng 1 được không? Nên không khi dùng lab. Rồi ví dụ vậy ha. Nếu nó ok thì mình giảm luôn.
Rồi bấm đây, dứt luôn. Đó. Rồi Magic giảm luôn, dứt luôn. Rồi ok, đó bây giờ mình giảm được 3 cái ha, giảm được 3 cái boss đó. Rồi rồi bây giờ mình tiến hành mình add cái ribbon đó. Dạ chạy cái này ha đó. Rồi, copy nhấn vô. Rồi cần thì kiểm tra cái stack này ha, coi nó khó chưa. Rồi có rồi ha, đó ok, giờ mình tiến hành mình install đó, install đó. Copy. New chat luôn đi. Copy. Rồi cài ha, cài bộ stack này ha đó. Rồi cái này nó hơi tốn thời gian chút xíu ha, giờ nó dễ bị time out thì lúc đó mình sẽ cần troubleshoot nó coi có cái bot nào nó bị bending không. Nó ví dụ nó bending thì mình phải coi cái event đó, coi nó báo lỗi gì ha, để mình fix nó ha. Đó, mình phải bảo đảm tất cả các bot nó phải là running đó thì mới được. Đó ở đây có ghi chủ rồi ha đó. Đó. Rồi, ví dụ nó bị ấy thì mình sẽ đó, nãy mình tạo ra cái namebase là monitoring đó. Mình có thể lên đây new resource monitoring đó. Rồi nó đang tạo ra ha. Rồi kiểm tra. Rồi ok, quá đẹp luôn không bị gì hết đó. Còn nếu bị là mình giống như cái trước đó mình có nói ha, mình phải kiểm tra. Nhiều khi đa phần là do nó bị thiếu cái tài nguyên, cái bot đó nó bị giới hạn thì mình phải xóa bớt những cái bot không sử dụng, giảm cái PK xuống, hoặc là mình phải tăng cái số lượng máy worker node lên ha đó. Rồi coi như chỗ này quá ngon. Rồi đó. Rồi. Rồi ok. Theo đó là ví dụ trong trường hợp mình không đủ bot nữa thì đối với cái thằng Prometheus này mình có thể bỏ đi cái bot exporter ha. Exporter là cái bot để nó thu thập cái RAM CPU đồ đó của thằng EC2 đó, thì nhiều khi mình không cần giám sát cái thằng EC2 mình chỉ cần giám sát cái hệ thống Kubernetes của mình thôi thì mình có thể bỏ đi ha. Còn đây thì mình đang bị đủ không bị lỗi gì hết thành ra mình không cần. Rồi mình không cần ha. Rồi ok, mình bỏ qua cái chỗ này ha. Rồi đã running rồi. Mình sẽ kiểm tra cái service của mình ha.
clear đi. Đó, là dịch vụ mình đang chạy ha. Đây là cái IP nội bộ này, cluster IP đó, IP nội bộ phía trong đó. Đây, ví dụ Grafana đang sử dụng port 80 ha, cái container này sử dụng port 80 đó. Rồi đó, đây là cluster IP thì mấy bạn phải hiểu cái node board cluster IP ha. Đó, thì có thể coi lại cái bài K8S out-of-frame của mình đó. Thì giờ để truy cập được cái nội bộ này thì mình phải chạy bot forward ha. Đó. Đó. Thì ở đây cái máy này của mình là cái giao diện dòng lệnh không không có trình duyệt ha. Thì bây giờ mình sẽ sử dụng cái Windows mình đó, để mình forward sang cái Windows để mình view ha. Rồi giờ mình mở command line của Windows lên đó. Thì cái command line Windows này mình cũng đã cài cái AWS command line rồi, cũng đã chạy configure hết rồi đó. Nghĩa là nó đã kết nối được tới cái AWS của mình. Thì giờ mình chỉ còn cái bước là mình kết nối vô cái cluster của mình thôi ha. Đó. Đó, bây giờ mình sẽ chạy câu lệnh này ha. Đó, mình sẽ kết nối nó vô cái cluster của mình. Đó, đây cái tên cluster của mình ha. Đó. Rồi, mình sẽ chọn chạy câu lệnh này coi là nó có show được cái node của mình không ha. Nó show được 3 cái thì ok. Hồi nãy mình đã 3 cái đó. Đó, 3 cái ready nè. Đó. Rồi, vậy là nó đã kết nối thành công ha. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng lệnh forward ha. Đó, mình sẽ map cái port 3000 trên cái máy Windows mình vô cái port 80 của cái máy Grafana đó ha. Rồi, nó sẽ chạy foreground ha. Đấy. Nó này chạy foreground ha. Rồi bây giờ mình sẽ mở localhost lên port 3000. Đây. Đó. Đó. Rồi, mình sẽ lấy mật khẩu để mình login vô ha. Rồi, copy đây. Rồi, mình dán qua ChatGPT luôn ha. Cho nó format lại cho đúng cái syntax. Đó. Copy. Rồi, sẽ copy mật khẩu đây ha. Copy nó tới, tại không có câu lệnh echo thì nó dĩ dính vô. Rồi, copy đây. User admin rồi mình chuyển qua Grafana admin, mật khẩu thành rồi. Đó, đây là giao diện ha. Grafana đó mình đã vô được đó, coi như cái container cái bot mình đã chạy thành công rồi đó ha. Nó đây có cái dashboard nè để mình theo dõi nè, ví dụ mình theo dõi cái hệ thống Kubernetes của mình nè. Đó, ví dụ theo dõi Kubernetes cluster đó. Cluster mình nó đang chạy siêu bao nhiêu rồi ha, memory đồ bao nhiêu đó ha. Đó, đó này nó giống như Sabit thôi đó, đại khái Sabit, nhưng mà cái này là Prometheus ha. Nó Prometheus là cái backend phía sau, nó collect cái data, nó sẽ gửi lên cái Grafana là giống như frontend gì đó, nó có giao diện đồ họa để nó phân tích, nó gửi ra cho mình cái dashboard ha. Rồi bây giờ mình sẽ vô thử cái Prometheus ha, cái container Prometheus thì container này nó đang chạy 9090 đó. Đây Prometheus nè, nó đang chạy 9090 đó. Prometheus đây nó này ha. Ok, bây giờ mình sẽ forward nó tiếp ha. Rồi copy nó. Rồi mình sẽ tạo ra thêm một cửa sổ CMD khác ha, dán nó vô.
Rồi mình dán qua bên ChatGPT này ha, rồi chắc ăn nó bị nhảy dòng á, đó bị nhảy dòng rồi copy rồi dán lại. Rồi ok, rồi bây giờ mình sẽ truy cập vô localhost ha, 9090. Đó rồi mình vô status, mình vô target health. Rồi những cái endpoint mình đang chạy ha, đang up hết ok ha. Rồi rồi đó, đó mình thì quan trọng cái Grafana nó giao diện đồ họa mình nhìn thấy ha. Ở đây cái dashboard nó tạo sẵn với mình đó, để mình quản trị, mình theo dõi, monitor cái thằng Kubernetes của mình ha, xem nó có bị quá tải hay bị cái gì đó không. Đó, thì mình sẽ ở trong đây ha, ví dụ muốn theo dõi cái bot nè, nó đang bay Argo nè, đó đó cái bot nè, đó nó CPU rồi ha, đó ví dụ vậy. Rồi ok, rồi đó mình đó đây có những cái có sẵn nè, theo dõi namespace nè, mình chọn cái gì đó, đó chọn node đó, ví dụ muốn theo dõi cái máy EC2 đó. Thì hồi nãy nếu mà bạn nào mà làm remove cái exporter thì chỗ này mình không có xem được ha, còn đây mình có exporter thì mình có thể xem được nó. Đó, mình sẽ vô phần compute resource node ha. Đây nó nè, nó đó ba cái EC2 của mình nè, ba cái node EC2 của mình nè, đó đó, đó. Bây giờ mình show cả ba luôn. Okay. Đó. Đó. Thấy chưa, đây mình theo dõi cái máy giống như cái máy physical đó, đó đại khái vậy đó, nó sẽ siêu sao đó, memory sao đó, ví dụ vậy ha. Ok rồi tiếp, rồi tiếp theo mình sẽ gắn cái EBS này ha, cái storage class đó, cái BBC đó. Mình đã tạo trước đó cái storage class rồi, bây giờ mình sẽ tạo cái BBC để mình gắn vô cái máy Grafana nào ha, đó để nó không bị xóa mất dữ liệu. Rồi rồi bây giờ mình do cái Grafana nãy mình cài bằng hem thì giờ mình sẽ sử dụng cái file value của YAML ha. Còn bạn nào mà không sử dụng hem thì mình sẽ phải tự tạo cái BBC riêng đó, thì mình dùng hem thì nó hem nó quản lý cho mình rồi, thì mình có thể chỉnh cái cấu hình qua cái file value ha. Thì mấy bạn muốn biết rõ hem là gì, nó chạy sao, nó quản lý sao thì mình có thể Google thêm ha. Đó, thì giờ ở đây mình sẽ tạo cái file value này ha. Đó. Rồi rồi mình sẽ tạo ra cái này ha. Rồi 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 mình bỏ hai này ha, tại vì bạn nào mà xóa cái exporter trước đó thì cái chỗ này mình phải thêm cái câu lệnh này vô ha, còn đây mình không có xóa nó vẫn đủ bot để chạy ra, mình có thể giữ nguyên ha, mình bỏ đây mình không dùng nó. Rồi mình sẽ tạo ra một cái BBC với size là 20 GB đó. Rồi thì ở đây giờ đóng này đi, quan trọng nữa, đóng lại. Rồi BBC rồi 20 GB là nằm trong EC2 BBC, nó vô volume
Rồi ở đây là mình chưa thấy có ha, chưa thấy có cái nào 20 GB hết ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái PVC. Đó. Copy. Rồi mình sẽ dán vô đây ha. Lúc lại. Rồi mình sẽ chạy update, em update. Rồi. Dán vô. Nhảy dòng. Copy. Clear. Rồi hết. Rồi dán vô. Willy monitoring. YAML. Rồi. Cái file mình bị thiếu chữ L ha. Rồi bây giờ mình sẽ move value YAML. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ đợi nó update ha. Vậy một lát nữa mình sẽ thấy nó tạo ra một cái ở đây ha, 20 GB. Bây giờ nó chưa ha, đây nó đang update thôi, nó đang tạo lại. Rồi đó, nó sẽ rồi sau đó mình sẽ chạy cái PVC ra, mình sẽ xem cái ở đây mình sẽ vô cái phần này, mình tìm cái PVC claim đó, nó đã tạo ra cái PVC cho mình ha. Đó mình sẽ, cái này chưa xong, rồi mình sẽ coi đây nó có chưa ha. Đó nó tạo cho mình cái 20 GB rồi nè. Đó ok ha, đó 20 GB rồi đó. Đó. Đó giờ mình đợi thôi, đợi chút xíu. Rồi như vậy là thấy thành công rồi đó. Đó mình có thể vô xem. Rồi ok, bước này xong ha. Rồi cái này là những bước mà mình kiểm tra coi là nó mau chưa, nó có dữ liệu chưa ha. Đó mình có thể execute nè, để nghe mình nhảy vô trong cái máy container này để mình chạy những cái lệnh này. Đó, mình show coi là nó có ra 20 GB không. Đó ví dụ vậy ha. Đó. Rồi mình sẽ bỏ qua bước này ha, cái này mấy bạn làm thêm. Đó này cũng đơn giản thôi. Đó. Rồi bỏ qua bước này. Rồi bước tiếp theo, như hiện tại là mình sử dụng bot power thì mình mới truy cập được cái Grafana, thì giờ mình sẽ export nó ra ngoài internet ha, giống như cái Argo CD. Đó cái Argo CD này nè, đó mình đang chạy bằng cái load balancer này. Đó bây giờ mình sẽ sử dụng load balancer để mình sử dụng cho cái thằng Grafana ha. Thì mình sẽ cần tạo cái ingress service luôn, kiểu na ná vậy ha. Bây giờ mình sẽ tạo cái ingress service nè. Mình sẽ tạo ra cái file này. Rồi rồi đó, copy này ha, copy rồi nó vào bên ChatGPT. Đó nó bị sai cái syntax này không, tụt lùi á, mình phải cần cái ChatGPT nó format lại cho mình cho đúng cái chuẩn ha. Rồi mình copy dán vô đây. Rồi bây giờ mình sẽ apply nó ha, chạy apply nó. Rồi trước khi apply mình sẽ kiểm tra cái ingress service ha. Ingress service ingress. Rồi hiện tại nó mới chỉ có Argo thôi ha, bây giờ mình sẽ apply và mình sẽ thấy nó xuất hiện trong đó. Rồi đó
Grafana, ok chưa? Đó. Rồi mình thấy cái công dụng mình kiểm tra ha. Đó. Để mình lấy cái link đó, còn không mình bấm vô cái này. Đó. Nó có cái link đây nè. Rồi HTTP ha, với F. Rồi mình đợi chút xíu. Rồi bây giờ kiểm tra cái bot coi nó có bị lỗi gì không nha. Mà nó không ấy, mình sẽ kiểm tra lại. Monitoring running hết mà ta. Trả thử cái lệnh này coi. Tắt bot forward ha, bot forward tắt. Rồi đóng lại luôn. Rồi vô rồi ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái password, lấy mật khẩu ha. Đó. Rồi copy mật khẩu. Rồi admin dán vô. Rồi ok ha, thành công ha. Rồi dashboard được chạy bình thường ha. Đó ok. Rồi coi như cái phần này xong ha. Rồi phần mà mình export ra ngoài internet là ok, thành công rồi nè. Rồi tiếp theo. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra. Có đó, load balancer. Đó. Đó, nó tạo cái dịch vụ cho mình rồi ha. Load balancer, application load balancer đó. Tại hết group nè. Đó. Rồi ok. Rồi bây giờ mình qua phase cuối cùng ha, là mình sẽ sử dụng GitHub kết hợp với Argo để mình deploy tự động một cái máy web server engine lên ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ cần vô GitHub ha. Rồi bây giờ mình sẽ vô GitHub. Đó. Rồi mình sẽ tạo một cái repo tên là này ha, ví dụ vậy, copy sẵn đi. Rồi bây giờ cái này Grafana mình không cần nữa ha, mình tắt luôn cho nhẹ. Bây giờ mình sử dụng Argo, mình giữ lại cái màn hình này. Rồi mình vô Git ha. Rồi các bạn đăng nhập account của các bạn vô ha. Rồi mình sẽ tạo repo, new repo. Rồi mình đặt tên ha. Rồi mình sẽ để public ha, mình lắp để public đi để khỏi mất công phải tạo authentication. Rồi mình create. Rồi đúng ra là mình phải init mình phải clone. Đó. Mình phải chạy này ha. Đó. Nhưng mà ở đây đỡ tốn thời gian thì mình sẽ làm trực tiếp ở trên cái giao diện của GitHub luôn ha, thay vì phải git add rồi commit rồi push lên ha.
Đó. Thì ở đây là mình tiết kiệm thì mình dứt luôn trên đây ha. Rồi mình sẽ new cái file ha, rồi new file nè. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra cái file deployment ha, file YAML. Đó. Rồi mình qua git nè, mình dán này vô, đó nó sẽ tự động nó tạo cho mình cái folder ha. Đó, đây là nội dung file. Đó, bây giờ mình sẽ copy file YAML này. Đó. Copy, rồi mình dán qua ChatGPT ha. Rồi copy, đó file YAML này nó sẽ tạo ra cái workload là dạng deployment ha. Đó, rep là một thôi, mình tạo một bot thôi. Đó, mình sẽ sử dụng cái Nginx ha. Đó. Đó. Đó, sử dụng Nginx bản native nha, nó sẽ tự động nó sẽ build từ Docker Hub về ha. Đó, rồi sử dụng 180. Rồi bây giờ mình dán vô đây, rồi commit. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo ra cái file service ha. Đó. Rồi mình new tiếp một file, add file, rồi dây new. Rồi mình dán vô đây chữ app service, rồi dư cái app rồi. Add file, create. Rồi mình sẽ copy cái chữ service thôi nha, service.yaml, tại vì đang nằm trong app rồi. Rồi mình sẽ tạo ra cái service ha. Đó. Copy, sử dụng là cluster IP. Đó, sẽ dán vô đây. Rồi ok, dán vô đây. Rồi commit. Rồi dù mấy bạn muốn truy cập cái Nginx này ở ngoài internet đó, thì mình cũng tạo cái ingest service ha. Đó, còn đây là mình chỉ tạo nó nội bộ thôi. Đó, không muốn là lát nữa mình muốn truy cập này thì mình có thể sử dụng bot forward ha, giống hồi nãy cái thằng Grafana. Đó, rồi, ở đây mình không cần ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái application ở trên cái Argo ha. Rồi mình sẽ qua bên Argo. Đó, đầu tiên mình sẽ quay lại đây ha. Mình sẽ cần copy cái lát nữa mình cần copy cái URL nè. Đó, rồi qua Argo, rồi mình vô app. Rồi nó bắt mình đăng nhập lại ha. Admin, mật khẩu là nãy mình quăng đây nè. Mật khẩu đâu rồi? Đây, mật khẩu đây. Dán vô. Rồi mình vô app nè, new app ha. Đó, bây giờ là chỗ mình khai báo cái tên. Đó. Đó. Nginx đi, Nginx. Rồi default. Rồi xin thì mình để middle nha, lát mình chỉnh sao. Đó, source, đó là cái repo của mình. Đó là mình sẽ qua bên đây. Đó, mình copy cái HTML của mình ha, HTTPS. Đó, vô đây. Đó, mình sử dụng git. Đó, mình sử dụng git ha. Đó. Rồi ở đây cái nhánh của mình là nhánh main ha. Đó, mình sửa lại chữ main. Rồi path, path là nãy mình xịt app đúng không? Đó, cái code của mình là nãy xịt app. Oops. Đó, cái code mình đã nằm trong app ha, nó nằm trong app thì mình sẽ gõ chữ app đây ha, app để mình kiểm tra coi có dấu xịt không. Không cần, không, path app thôi. Rồi ok. Rồi destination là mình để mặc định ha, nó tự hiểu, nó tự chọn cho mình hiểu đây. Namebase, namebase là default ha, nghĩa là mình chưa có tạo cái namebase riêng cho thằng Nginx này thì nó sẽ hiểu là default. Đó, nó sẽ bỏ cho default ha, default, tạo default. Rồi mình sẽ create.
Rồi bây giờ đầu tiên mình sẽ vô cái này ha. Rồi mình sẽ vô cái namespace là bot nè, namespace là default. Rồi hiện tại default là chưa có cái bot nào đang chạy hết ha. Đó, bây giờ mình sẽ xin nó thì nó sẽ tạo ra cái bot MCDIP cho mình ha. Rồi bây giờ mình quay lại cái Argo. Rồi đang ngay option tại vì mình đang để chế độ manual nãy á, thành ra nó không được động ha. Bây giờ mình sẽ bấm xin nè. Rồi mình xin vào đây. Rồi bây giờ mình đợi ha. Mình có thể bấm vô mình view nó. Đó. Ở đây nó sẽ có những cái history ở đây ha, những cái version ở đây để mình theo dõi ha. Nếu mình rollback hay là mình làm gì đó, thì mình có thể quay lại cái version trước. Đó. Rồi đây mình kiểm tra thử coi refresh thì có chưa ha. Đó nó đã có rồi này, thấy ha. Đó nó đã có rồi đó. Đó nó chạy cái bot rồi đó. Bấm vô đây. Đó normal ha, bình thường ha, nó đã build về nè, nó build về create rồi nè, start nè. Đó rồi cái này là cluster IP internal á. Đó giờ bấm vô nè, mình có cái bot đang chạy trong cái worker node nào ha. Đó đang chạy trong cái worker node này ha, ở đây full luôn rồi nè. Đó. Rồi mình có thể get on nữa ha. Mình sẽ thấy get on thì mình nếu không có khai báo cái namespace thì nó sẽ hiểu là default ha. Đó. Mình không khai báo cái namespace đây thì nó sẽ hiểu là default. Đó, nó sẽ show cho mình lên. Đó. Rồi đây tiếp theo. Rồi bây giờ mình sẽ test ha. Rồi bây giờ mình thấy hiện tại là mình tạo có một bot thôi đúng không? Có một bot thôi. Đó. Ví dụ trên cái file YAML của mình và deployment nè. Đó, mình khai báo có một bot thôi. Thì ở đây mình thấy là nó đang chạy có một bot ha. Default. Đó. Nó chỉ có một bot chỗ này ha. Rồi bây giờ mình sẽ replica lên 2 ha, mình chỉnh thành 2. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh trên cái file ví dụ DevOps ha, mấy bạn DevOps mấy bạn vô đây mấy bạn thay đổi ví dụ thay đổi cái version của cái image cũng được ha. Đó thì nó sẽ tự động nó sẽ deploy lại ở trên cái hệ thống Kubernetes của mình ha. Ví dụ giờ đây mình edit nè, edit rồi mình chỉ làm 2 ha, commit. Rồi trước khi commit bây giờ mình thử nha. Ở đây mình sẽ edit lại nó. Mình đang để chế độ là manual sync đúng không, thì nó sẽ không có tự động. Thì giờ mình sẽ chuyển lại tự động ha. Edit rồi cái phần sync nè, auto sync rồi enable lên ha. Rồi mình chọn chức năng này luôn, chức năng này rồi sẽ tự động sửa lại ha. Ví dụ như mình cố can thiệp, ví dụ như mình tích cho chức năng này bây giờ ví dụ bên đây mình dùng câu lệnh replica mình sửa lại bằng 2/3 mà trong khi đi ở bên đây là bằng 2 thì nó tự động nó cũng sửa lại bằng 2 cho mình ha. Nó không cho mình sửa bằng cái này, nó tự động recover lại cho đúng với lại cái file YAML. Nếu mình tích vô đây ha, save lại coi save chưa ha. Đi theo sao nó không cho auto share vậy ta, bị lỗi gì chỗ này.
kỳ ấy. Rồi nó đang bị lỗi gì đó ha, nó không cho mình turn on cái này lên, rồi ở đó tính sao đi. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh lại này rồi ha, mình chỉnh lên thành 2, mình commit nha. Rồi qua mình thằng Argo. Refresh. Ủa, có tên on rồi đó. Nó không còn out option nữa, là mình đâu bấm chữ sin này đâu, mình bấm refresh thôi. Nó lên rồi nè, nó bị chậm hay gì đó. Rồi, để mình thử chức năng này. Rồi. Đó, nó sinh ra 2 bot rồi ha. Đó, cái bending nè. Đó. Để coi coi cũng còn có đủ. Là thiếu rồi ha, mình bị thiếu nè. Đó. Đó. Nó báo lỗi nè, nó không cho mình tạo cái thứ hai, mình bị thiếu. Đó, mình muốn tạo ra cái thứ hai là một mình sẽ xóa bớt đi cái adblocker. Đó, ví dụ vậy, mình xóa adblocker. Đó. Hoặc là mình nâng thêm cái máy ha. Ví dụ bây giờ muốn thì mình nâng cái máy nè, mình vô đây, mình chọn cái nốt của mình ha, mình edit nó. Rồi mình nâng nó lên 4 ha, 4 Save. Rồi bây giờ mình đợi ha. Đó, nó tích cho mình nè, lát nữa mình có thể test thử cái phần replica này ha, mình giảm xuống bằng khẩu lệnh ha. Bây giờ mình chọn mình kiểm tra rồi nó đã tăng cái số lượng lên chưa ha. Đó, ở đây tạo ra cái thứ tư rồi nè ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ đợi thôi. Đó. Rồi cho nên auto sin nè. Đó. Rồi một lát nữa mình sẽ giảm xuống bằng 1, coi coi nó có giảm không ha, hay nó sẽ chỉnh lại bằng 2 ha. Đó. Rồi đó, cái đó mình sẽ kiểm tra. Rồi thì bây giờ trong khi mà đợi nó tạo ra cái máy EC2 quật node thứ tư, thì ở đây mình nói trước luôn đó, cho nó đỡ mất thời gian. Thì ở đây mình thấy là ở đây mình phải tạo cái application bằng manual ha, mình điều app, mình khai báo là thì ở đây mình có thể tạo bằng cái file YAML ha, tạo cái application YAML đây, mình khai báo sẵn những cái giống như nãy mình đặt tên rồi mình rồi chết là default gì đó, mình repo gì đó, mình tạo này xong cái mình chạy apply thì nó sẽ tự động nó sẽ tạo cho mình trên đây luôn ha. Đó đó, ví dụ đây nè. Đó rồi cái đó ha. Rồi như vậy cái kiến trúc của hàng IKS ở trên AWS là nó sẽ tạo cho mình cái cluster. Đó, còn cái worker node là những cái máy EC2. Đó ok ha. Đó, cái cluster là cái controller, cái control plan đó. Đó giống như mình on-prem thì mình gọi là controller á.
đó, những này đây là những cái máy này nè, đó những cái bot thì nó sẽ phân bố ở trên những cái máy EC2 này đó. Dựa trên mình khai báo trong cái file deployment, cái file YAML đó, ví dụ mình khai báo replica bằng máy mình dùng để trong deployment, hay là mình dùng cái workload mà dạng table set hay là daemon set gì đó, thì nó sẽ tự động nó phân bổ cho mình ha. Đó rồi, ok, bây giờ mình sẽ kiểm tra coi nó đã có cái máy thứ hai chưa ha. Betting nó tạo ra chưa? Rồi initial ha, rồi đợi chút. Rồi running rồi nè ha. Đó hiện tại nó đang có chạy 2 rồi đúng không? Rồi do nãy mình tích vô cái tự động nó recover lại đó. Nó gọi là cái cell heo nè. Đó thì giờ mình thử mình chỉnh bằng tay nha, coi nó có giảm xuống bằng 1 không ha, hay nó tự tạo lại. Đó, thì đây mình sẽ dùng cái câu lệnh này, chọn xuống exit bằng 1 ha, mình đếm xuống bằng 1. Rồi bây giờ mình coi nó. Rồi hiện tại là 2 nè ha. Đó 2, bây giờ mình sẽ giảm xuống 1 ha, coi nó có tăng lại thành 2 không ha. Đó mình thấy giảm xuống 1 rồi lát nó sẽ tự động nó tăng lại 2 ha. Như mình refresh trên đây đi. Đó nó tự tạo lại nè, mới có vài giây trước nè ha, nó tự động tạo lại ha. Đó ok chưa? Đó. Rồi bây giờ mình sẽ xóa trên đây ha, mình xóa cái repo của mình đi, Không, bây giờ mình sẽ xóa cái file của mình đi. Xóa. Delete file. Commit. Xóa luôn. Xóa. Rồi mình quay mình coi ha. Nó unknown ha, tại vì mình đã xóa trên GitHub rồi. Đó, những cái này thì mình sẽ tìm hiểu trong cái bài Argo CD. Mình đã có nói cái chức năng này rồi ha. Rồi ok, rồi coi như là bài lab mình đã kết thúc ha. Mấy bạn nhớ mình phải clean, mình phải xóa những cái dịch vụ mình theo cái hướng dẫn này để tránh mất phí ha. Đó. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi cái bài lab hơi bị dài này của mình ha. Đó, nhưng mà mình thấy cái bài lab này rất là hay. Đó, rất là thực tế ha. Rồi ok, bye bye các bạn.